Mỗi khi tôi xa nhà, những ngày dài ở nơi xứ lạ, trong lòng lại nổi lên nỗi nhớ khôn nguôi về quê hương, về mẹ, về những bữa cơm ấm cúng ngày xưa. Và trong những ký ức ấy, món khổ qua chiên trứng của mẹ luôn là thứ khiến lòng tôi xao xuyến nhất. Làm sao tôi có thể quên được cái khoảnh khắc mẹ cẩn thận cắt từng trái khổ qua xanh tươi, rồi nhẹ nhàng đổ trứng lên, chiên trên chiếc chảo cũ mòn, nhưng đầy tình thương. Từng miếng khổ qua giòn, đắng mà ngọt, như sự khắc khoải của một người con xa nhà. Mùi hành lá thơm phức bay lên từ bếp, rồi mùi nước mắm pha chế theo cách riêng của mẹ lại khiến tôi nghẹn ngào trong ký ức. Tôi nhớ những ngày còn nhỏ, tôi ngồi bên mẹ, mắt nhìn mẹ chế biến món ăn, đôi bàn tay mẹ quấn quýt, tạo nên những hương vị mà giờ đây, dù ở bất cứ nơi đâu, tôi cũng không thể tìm thấy lại được. Khi tôi rời xa quê, đến những nơi xa lạ, tôi nghĩ rằng có lẽ những ký ức này sẽ dần phai nhạt. Nhưng không, mỗi lần nhớ về khổ qua chiên trứng của mẹ, tôi lại thấy như mình đang quay về ngôi nhà xưa, nơi có những món ăn giản dị nhưng đầy yêu thương. Và tôi nhận ra rằng, dù có đi đâu, tôi vẫn luôn mang theo trong tim một phần quê hương. Vì quê hương không chỉ là nơi ta sinh ra, mà còn là những bữa cơm ấm áp, là tiếng mẹ gọi, là khổ qua chiên trứng, món ăn không chỉ nuôi dưỡng cơ thể, mà còn nuôi dưỡng tâm hồn. Mỗi miếng khổ qua, dù đắng, lại khiến tôi nhớ về những tháng ngày ấm áp, những ngày tháng mẹ vẫn chăm chút cho từng bữa ăn. Đến giờ, dù có nhiều món ăn ngon trên thế giới này, nhưng không có gì có thể thay thế được hương vị của những món ăn mẹ nấu, đặc biệt là khổ qua chiên trứng. Nó không chỉ là món ăn, mà là một phần của ký ức, một phần của tình yêu mà mẹ luôn dành cho tôi, dù tôi có đi đâu, ở đâu. Có những mùi hương không nằm trong sách vở, nhưng in đậm trong tim như mùi khổ qua chiên trứng của mẹ giữa gian bếp quê nghèo ngày ấy. Gian bếp nhỏ ngày nay không còn là bếp củi như xưa nữa, mẹ đã quen dùng bếp ga cho tiện. Nhưng dáng mẹ vẫn vậy, vẫn quen ngồi nghiêng một bên, nghiêng tai nghe tiếng dầu nóng lách tách trong chiếc chảo chống dính cũ đã đổi màu theo năm tháng. Mẹ chế chút dầu ăn, rồi nghiêng chảo đều tay như một thói quen đã thuộc nằm lòng. Từng lát khổ qua được mẹ xào sơ cho săn lại, để bớt cái vị đắng gắt. Mẹ bảo phải biết nấu cho khổ qua dịu xuống thì món ăn mới dễ ăn, như người ta vậy, bớt gắt thì mới gần nhau được. Tôi chỉ cười nhẹ, nhưng trong lòng bỗng dâng lên một cảm giác nghèn nghẹn. Mẹ đổ hỗn hợp trứng đã đánh đều vào chảo, tiếng xèo xèo vang lên đầy thân quen. Mùi thơm lập tức lan tỏa khắp căn bếp, mùi của trứng, mùi khổ qua, mùi hành, và trên hết là mùi của những ký ức tôi đã bỏ quên suốt bao năm tháng xa quê. Khổ qua trái đắng mà ngọt ngào là hình ảnh thân quen trong bếp của bao gia đình miền quê. Ngày xưa, trái khổ qua không phải để làm món ăn cho sang trọng hay cầu kỳ, mà là món ăn của những người lao động cần cù. Mẹ tôi thường nói, khổ qua là món ăn tình thương, vì chính sự đắng đót của nó cũng giống như những hy sinh, vất vả mà người dân quê gánh chịu. Thế nhưng, cũng chính vì thế, khổ qua trở thành biểu tượng của sự kiên cường, của một cuộc sống giản dị nhưng chứa đựng bao điều yêu thương. Mẹ bảo, khổ qua còn gắn bó với bao câu chuyện thời thơ ấu. Ngày trước, khi cây khổ qua trong vườn nhà nở hoa trắng, kết trái, bà ngoại tôi thường bảo tôi ra vườn hái từng trái khổ qua cho mẹ nấu. Khổ qua nhỏ, khổ qua lớn, trái nào cũng quý, vì đó là thành quả của bao nhiêu ngày tháng chăm sóc đất đai, đất mẹ đã nuôi dưỡng những đứa con như tôi. Lớn lên, tôi đã rời xa quê, sống ở thành phố, nhưng mỗi lần về thăm mẹ, mùi khổ qua nấu với trứng vẫn làm tôi ngẩn ngơ. Nó giống như một sợi dây nối liền tôi với quê hương, với bà ngoại, với mẹ. Dù có bận rộn thế nào, dù có đi đâu, trái khổ qua vẫn hiện diện trong tâm trí tôi như một lời nhắc nhở. Ở đâu đó, vẫn có một ngôi nhà đợi tôi về, nơi những món ăn giản dị từ trái khổ qua sẽ luôn làm ấm lòng tôi. Mỗi khi tôi ngồi một mình trong căn phòng trống vắng nơi xứ lạ, ký ức về những bữa cơm gia đình cứ quay quắt trong tâm trí. Trong số những món ăn tôi nhớ nhất, không thể không nhắc đến món khổ qua chiên trứng mẹ làm. Dù đã trải qua bao nhiêu năm tháng,
Dù bây giờ mẹ không còn có thể đứng bếp mỗi ngày như trước, nhưng cái hương vị đậm đà của món ăn đó vẫn luôn khắc sâu trong tôi. Khổ qua, với cái đắng đặc trưng, là một hình ảnh không thể thiếu trong bữa cơm quê. Cái đắng của khổ qua chẳng bao giờ làm tôi chán ngán, mà ngược lại, mỗi lần ăn, tôi lại cảm thấy yêu thương hơn những gì đơn giản nhưng ấm áp mà mẹ đã dành cho gia đình. Dù hiện tại, ở nơi xa xôi này, tôi có thể ăn đủ loại món ăn, nhưng không gì có thể thay thế được hương vị của khổ qua chiên trứng, món ăn đã gắn bó suốt cả tuổi thơ của tôi. Mỗi lần mẹ bắt đầu làm món khổ qua chiên trứng, tôi luôn thấy một sự cẩn thận, một sự tập trung tuyệt đối. Mẹ luôn lựa chọn những trái khổ qua tươi ngon nhất từ vườn nhà, quả nào cũng xanh mướt, không quá chín, không quá non. Như một người nghệ sĩ chăm chút từng chi tiết trong tác phẩm của mình, mẹ bắt đầu bằng việc rửa sạch, cắt đôi khổ qua, bỏ ruột. Cái khoảnh khắc mẹ cắt những trái khổ qua luôn khiến tôi nhớ mãi, giống như mẹ đang mang cả tình yêu thương vào trong mỗi miếng khổ qua ấy. Rồi mẹ bắt chảo lên bếp, cho một ít dầu ăn. Khi dầu nóng, mẹ bắt đầu bỏ từng miếng khổ qua vào chiên. Cái đắng của khổ qua dường như tan đi trong ánh vàng óng của dầu. Mỗi miếng khổ qua chiên lên đều vàng đều, giòn giòn bên ngoài, nhưng vẫn giữ được độ mềm và ngọt bên trong. Sau đó, mẹ nhẹ nhàng đổ hỗn hợp trứng đã đánh sẵn vào chảo, lắc nhẹ chảo để trứng bao phủ đều khổ qua. Mẹ không vội vàng, mẹ dùng đôi đũa quay đều hai mặt, từng miếng khổ qua từ từ chuyển sang màu vàng tươi, trông thật hấp dẫn. Tôi luôn ngồi nhìn mẹ làm, cảm nhận từng động tác khéo léo của mẹ, và trong lòng cảm thấy hạnh phúc vô cùng. Món ăn này không chỉ đơn giản là để lấp đầy cái bụng đói, mà qua đó, mẹ gửi gắm vào đó tình cảm và những giá trị gia đình sâu sắc. Nhưng, cái làm nên sự đặc biệt của món khổ qua chiên trứng chính là nước sốt gia truyền mà mẹ luôn làm theo cách riêng của bà. Mẹ bảo rằng nước sốt phải được nấu bằng một sự kiên nhẫn, từ những gia vị quen thuộc trong bếp. Hương thơm của hành tỏi phi vàng, chút mắm ngon, đường và nước dừa tươi là những thành phần không thể thiếu. Mẹ luôn nói, mỗi món ăn đều cần có sự kết hợp hoàn hảo giữa gia vị, và nước sốt chính là linh hồn của món khổ qua chiên trứng. Khi nước sốt đã sánh mịn, mẹ bắt đầu đặt những miếng khổ qua đã chiên vào lại chảo nước sốt, để chúng thấm đều gia vị. Mẹ nhẹ nhàng đảo đều, không vội vàng, và luôn kiểm tra từng miếng khổ qua để chắc chắn rằng mỗi miếng đều thấm đều gia vị, đậm đà hương thơm. Tôi nhớ mãi cái khoảnh khắc nhìn mẹ làm. Khi mẹ lặng lẽ, tập trung vào bếp, thì tôi cảm nhận được một sự bình yên lạ thường. Mỗi miếng khổ qua chiên trứng mà mẹ làm không chỉ là món ăn đơn thuần, mà là một phần của ký ức, là minh chứng cho tình yêu thương của mẹ dành cho tôi và cả gia đình. Mỗi khi tôi ngồi bên mâm cơm gia đình, nhắm mắt lại, tôi không chỉ cảm nhận được hương vị mà còn là cả một trời ký ức, là những lần mẹ chăm sóc từng bữa ăn, dạy dỗ chúng tôi biết quý trọng từng món ăn, từng bữa cơm gia đình. Mẹ tôi luôn nói rằng, bữa ăn không chỉ là để no bụng, mà quan trọng là ăn cùng nhau, cảm nhận được tình yêu trong từng món ăn. Khi mẹ nấu, tôi thấy mẹ không chỉ nấu cho chúng tôi ăn mà còn nấu với cả tâm hồn, nấu với tình yêu, và nấu với cả sự hy sinh vô bờ bến của một người mẹ. Cái đắng của khổ qua, cái ngọt của nước sốt, cái béo ngậy của trứng hòa quyện lại, làm cho tôi cảm nhận rằng món ăn này chính là hương vị của quê hương, là hương vị của tình yêu gia đình. Giờ đây, dù tôi có đi đâu, làm gì, món khổ qua chiên trứng vẫn luôn là một phần không thể thiếu trong ký ức của tôi. Mỗi khi nhớ về món ăn này, tôi lại thấy mình như quay về những ngày tháng xưa, khi mẹ còn chăm chút cho từng bữa ăn, khi cả gia đình còn quây quần bên nhau. Dù bây giờ tôi có thể tự nấu món khổ qua chiên trứng, nhưng tôi biết sẽ chẳng bao giờ có thể làm ra hương vị giống như mẹ. Mẹ đã để lại trong tôi những kỷ niệm không thể nào phai nhòa, và món khổ qua chiên trứng chính là sợi dây gắn kết tôi với quê hương, với gia đình. Mỗi lần nhớ về món khổ qua chiên trứng mẹ làm, lòng tôi lại trào dâng bao cảm xúc. Dù không thể trở lại cái thời thơ ấu khi mẹ đứng bếp mỗi ngày, nhưng tôi biết rằng mỗi lần chế biến món ăn này, tôi lại thấy mình gần mẹ hơn. Cái hương vị ấy không chỉ là những gia vị đơn giản mà mẹ chọn lọc, mà là tình yêu thương ấm áp mà mẹ dành cho gia đình. Mẹ tôi luôn bảo rằng, bữa ăn không phải chỉ để no bụng, mà còn để cho ta cảm nhận được tình yêu, sự quan tâm và sự gắn kết trong từng giây phút bên nhau. Món khổ qua chiên trứng của mẹ là một phần của quá khứ, nhưng nó cũng là một phần không thể thiếu trong hiện tại và tương lai của tôi. Dù có đi đâu, làm gì, mỗi lần nghĩ về gia đình, về những bữa cơm sum vầy, tôi lại nhớ về mẹ, nhớ về cái không khí đầm ấm của nhà, nơi có những món ăn giản dị nhưng lại chứa đầy tình yêu. Và dù thế giới có thay đổi, dù tôi có đi xa đến đâu,
tôi sẽ luôn mang trong mình cái hương vị của khổ qua chiên trứng, món ăn mà mẹ đã nấu cho tôi trong suốt những năm tháng ấy. Khổ qua chiên trứng không chỉ là một món ăn, mà là ký ức, là tình cảm, là sự gắn kết bền chặt giữa tôi và mẹ, giữa tôi và quê hương. Đó là món quà gia đình tôi dành cho nhau, là minh chứng cho tình yêu thương vô bờ bến, và là lời nhắc nhở tôi rằng dù đi đâu, lòng mình vẫn luôn hướng về nơi đã nuôi dưỡng mình, nơi có những bữa cơm mẹ nấu, có những ký ức sẽ mãi không bao giờ phai. Và vì thế, mỗi lần tôi chế biến món khổ qua chiên trứng này, tôi không chỉ đang làm món ăn, tôi đang làm sống lại một phần ký ức, một phần yêu thương, một phần quê hương trong tâm hồn mình. Vậy còn bạn có nhớ những bữa ăn của mẹ như thế không? Bạn đã từng thưởng thức món khổ qua chiên trứng này chưa? Hãy chia sẻ cảm nghĩ của bạn trong phần bình luận nhé! Đây không phải là video dạy nấu ăn, mà là một hành trình để cùng nhau nhớ về những người thân yêu, về gia đình, về mẹ. Nếu bạn yêu thích video này, đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện đầy cảm xúc như thế này. Hãy để lại một like và chia sẻ cảm nhận của bạn với tôi rất muốn biết bạn nghĩ gì về món ăn này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và nhớ rằng, dù đi đâu, tình cảm gia đình vẫn là ngọn lửa sưởi ấm trái tim ta.